Bugatti Rembrandt, một trong những chiếc xe đắt nhất hành tinh. Hôm nay, mỗi cái kéo xả sẽ đổi lấy đúng 1 giây ngồi sau vô lăng. Chủ xe là Manny Corbin, vlogger đặt mục tiêu 500 cái trong 1 giờ. Twist, mỗi 10 phút phải quay vòng quay may rủi do Manny chuẩn bị. Đây là chiếc Bugatti Rembrandt, một trong những chiếc xe đắt nhất hành tinh. Và hôm nay, mỗi cái kéo xả tôi làm được sẽ đổi lấy 1 giây, được ngồi sau vô lăng của nó. Chủ nhân của chiếc xe này là Manny Corbin, một nhà đầu tư bất động sản thành công và là YouTuber, sở hữu bộ sưu tập xe điên rồ. Một tuần trước, anh ấy xem được video Bugatti mạ vàng của tôi và muốn vượt mặt nó. Đây là chiếc Bugatti Veyron đời năm 2014 của tôi. Trên thế giới có 3 chiếc, nhưng chỉ một ở Mỹ. Giá rao bán là 4,3 triệu đô. 4,3 triệu đô, đúng vậy. Vậy tôi mong là anh có bảo hiểm đầy đủ. Tôi cũng mong vậy, với 4,3 triệu đô. 3, 2, 1, go! 1 second, let's go. 8, 9, 10. All right, we gotta be strategic here. Khoan, lẽ ra anh phải kéo được 300 cái liên tục đúng không? Chỉ trong vòng 1 tiếng thôi, kéo bao nhiêu thì kéo. Bà đội tôi cũng làm được vậy. Anh ấy đã không đọc kỹ điều khoản của thử thách này. Trong vài phút tiếp theo, tôi đã bung hết sức với những cái kéo xả này, tích lũy thêm nhiều giây lái xe. Nếu các bạn đã xem video Bugatti mạ vàng của tôi, các bạn sẽ biết đây là chiếc xe trong mơ của tôi. Và vì tôi hiếm khi có cơ hội cầm lái một chiếc, tôi quyết bung hết sức cho thử thách này. Nhìn kia, điên rồ thật. Mục tiêu của tôi là khoảng 500 cái kéo xả. Tôi biết tôi phải làm ít nhất 8 cái mỗi phút nếu muốn cán mốc 500. Mốc 10 phút đầu tiên đang đến gần. Và tôi bắt đầu lo lắng, vì cứ mỗi 10 phút trong thử thách này, tôi phải quay vòng quay may rồi. Có vẻ chúng ta đã đến mốc 10 phút. Tôi bấm tạm dừng nhé. Chuyển sang vòng quay nào. Ôi không, vòng quay lúc này thì chết. Quay đi. Cho tôi cái gì hay vào. Dây kháng lực. Tôi được dùng dây kháng lực trong 5 phút. Nó sẽ giảm bớt trọng lượng cơ thể. Vào việc nào. 76 rồi đó. 77. 78. Mấy ông sắp xếp hết rồi đúng không? Không, tôi thề. Anh biết phí bảo dưỡng một chiếc Bugatti là bao nhiêu không? Khoảng 500 đô một tháng à? 25.000 đô để thay dầu mỗi năm. Chỉ riêng thay dầu thôi á. Và 1 lít xăng chỉ chạy được hơn 1 cây. Tôi đang hy vọng anh làm thêm 50 cây nữa rồi mình kết thúc. Để xem, việc nói cho tôi biết chuyến lái này tốn cỡ nào là một sai lầm cực lớn, vì giờ tất cả những gì tôi muốn là lập kỷ lục chuyến lái xe tốn tiền nhất lịch sử. Cái cuối nhé ông bạn, cảm thấy được rồi đấy. 120. Xong, vừa hết giờ với cái đó, hết dây kháng lực rồi. Tệ thật, tôi sợ phải kéo thêm cái nào mà không có nó lúc này. Ôi tôi thấy nặng quá. Cơn đau từ, tất cả những cái kéo xả tăng lên qua mỗi lần, không chỉ lưng và bắp tay trước, mà khuỷu tay và vai cũng bắt đầu đau nhức. Nhưng ít nhất chúng ta đã đến mốc 10 phút tiếp theo, và tôi cảm thấy may mắn. Thử nào, vòng quay tiếp, cho tôi cái gì hay vào. Ồ đúng cái này, đúng cái tôi đang nói đây. Áo tạ 14 kg, phải mặc trong 5 phút. Đùa tôi à, thành công lớn. Vào rồi nhé, bắt đầu. Không, 136. Ôi không, tệ rồi. Thôi xong, cái áo tạ này nặng kinh khủng. Và thế là, toàn bộ số cái dư tôi làm được với dây kháng lực gần như bị triệt tiêu bởi cái áo tạ này. Tôi còn 30 phút nữa sau cái này, và sẽ chẳng còn chút sức nào vì cái áo này. Tôi không muốn kéo xả nữa, nhưng đồng thời lại phải kéo, vì thời gian sắp hết rồi. 1418, 150, còn 15 giây nhé, làm thêm một cái với cái này nữa. Xong rồi, không, còn vài cái nữa kìa, còn vài cái nữa. Chắc đó là cái cuối. Hết áo tạ rồi, cảm giác đỡ hơn hẳn. 160, trời ơi, tay tôi đang chết dí ngay lúc này. Và mới chỉ có 30 phút thôi, phải cày bừa nếu muốn có đồ xịn đúng không? Chứ việc thông thường, không phải kiếm được bằng cách kéo xả hay hít đất, đến mốc 10 phút rồi đấy. Mình tháo áo tạ và dây kháng lực ra vì đã trúng những cái đó rồi. Trên đó còn có cả ông mật sắt nữa đấy. Đó là Tyler Percy, là sao? Hắn sẽ xuất hiện à? Tôi phải nghe Tyler Percy nói. He in me Gaza suốt 5 phút liên tục, đùa à? He in me Gaza, bật Tyler Percy đi. Thật lòng mà nói, tôi chẳng biết việc nghe Tyler Percy lặp đi lặp lại trong 5 phút có giúp tôi hay làm hại tôi. Chắc chắn là khó chịu, nhưng đồng thời nó cũng đánh lạc hướng cơn đau, giúp tôi nặn ra thêm được vài cái. Còn với mọi người xung quanh, thì đúng là phiền phức kinh khủng, anh ơi.
Anh ấy đang cố làm việc, có yên tĩnh không? Yeah, not so much. You're in my garage. You're in my garage. It kind of hits. Nghe cũng vào tai phết. 184, 185, cho tôi câu gì truyền cảm hứng đi, cố lên, đừng bao giờ bỏ cuộc. Ngày xưa tôi còn phải ngủ trong xe đấy. Anh có muốn lái Bugatti không? Có chứ, cố lên nào. Không đau thì không lên cơ. Ôi không, tôi thể là hết sức rồi. It's gone. No Hết more giờ time. rồi, ông này phiền thật. Chiếc Bugatti khác của tôi vừa tới, chiếc Bugatti khác của anh Á. Ôi trời ông bạn, nhìn kìa, tôi tưởng anh đùa. Không, thật đấy, tôi đã không tin cho đến khi anh cho xem cái này. Chiếc Bugatti này bao nhiêu? Chắc tầm 6, có khi 7 triệu đô. Xin lỗi vì cắt ngang nhé các bạn. Được rồi, tôi quay lại kéo xà. Tôi sẽ lấy chiếc Bugatti thêm này, vừa được giao ngay trước mặt tôi, làm động lực. Sắp hết giờ rồi ông bạn, chỉ còn 20 phút, 206 cái rồi, có vẻ anh sắp tới mốc 10 phút. Manny trêu bà nội anh cũng kéo được, câu nói châm ngòi cho cuộc đua thật sự. Vòng đầu rơi vào dây kháng lực, Vlogger tăng tốc lên 78 cái liên tiếp. Manny tiết lộ 25.000 đô để thay dầu Bugatti mỗi năm. Vlogger quyết lập kỷ lục chuyến lái đắt nhất. Vòng 2 là áo tạ 14 kg, cơn đau lan khắp lưng vai và khuỷu tay. Vòng 3 mở ra tay Lopez, khó chịu nhưng kỳ lạ giúp anh phân tâm khỏi cơn đau. Chiếc Bugatti thứ hai của Manny vừa được giao đến trở thành động lực cuối cùng. Quay lại nào. Giờ chỉ còn vài ông có thể trúng. Cái này là kem hay bơ phô mai vậy? Butter. Anh sẽ thấy nếu trúng ông đó. Quay đi, xem được gì nào. See what we got. Oh yeah. Oh yeah. Is that bad or good? Tốt đấy, mỗi cái kéo được thêm khoảng 2 giây. Đây chính xác là thứ tôi cần. Tôi chỉ còn khoảng 3 phút 40 giây được lái Bugatti. Và tôi thực sự muốn cán mốc ít nhất 5 phút, nhưng với toàn bộ axit lactic chạy khắp phần thân trên, số cái tôi còn kéo được đang giảm chóng mặt. Hết nhân 2 rồi, tôi chỉ làm được 25 cái trong nhân 2. Cũng ổn, thêm 50 giây ngày đó, chưa kịp định thần, đã đến lúc quay cuối cùng, và tôi chỉ biết cầu nguyện, chúng được ông mơ sắc 5 phút. Cái nào gần kim quay nhất là cái đó nhé. Chúng ông đấm thân rồi. Trong 10 cái tiếp theo tôi kéo, anh phải đấm tôi một cú vào thân khi tôi xuống đáy. Tiếp tục giờ. How was that? Not bad. Tôi có thể hủy lịch trị liệu chiều nay rồi. Bugatti không rẻ đâu, đúng, phải cày mới có. Được rồi, giờ là chặng nước rút cuối. Đến lúc này tôi đã chạm tới trạng thái dòng chảy. Trạng thái mà não bộ không còn xử lý cơn đau nữa. Và tôi cứ thế kéo, phải thừa nhận là tôi rất ấn tượng. Vì đến giờ này chắc tôi không kéo nổi một cái. Sau 240, tôi sẽ cố làm thêm 50 cái nữa. Đó là mục tiêu, thêm 50 cái ngay lúc này. Tay tôi sắp rách bất cứ lúc nào. 265 đó Manny, còn 1 phút 30 giây. Cố lên, anh làm được mà. 27, 26, hurry up! 24, 23, 22, 20, 16 seconds. No! Come on, come on! Oh, my hands hurt so much right now. Stop crying. Go, go, go. Come on, you can do it. How many left? 5 seconds. Come on. 3, 2, 1. That was incredible. Cảm ơn, làm rất tốt, phải nói là tôi cực kỳ ấn tượng. Tôi không ngờ anh làm được 282 cái kéo xà, và một số được tính đôi. Vậy là chúng ta có 5 phút 11 giây với cỗ máy 1.200 mã lực. Yes, sir. Oh, this is so beautiful. Yep, there we go. Oh, this is so sick. Okay. You ready? Yes, sir. Go! Okay. Oh, wow. Cái này lực kéo cũng khá mạnh, chắc chắn rồi. Tốc độ nhanh nhất anh từng chạy bằng Bugatti là bao nhiêu? Chắc khoảng 270 cây số một giờ. Ồ ok, tôi có 5 phút và tôi quyết phá kỷ lục của anh. Trời đất, lốp vẫn còn lạnh, nên hệ thống kiểm soát lực kéo phải kích hoạt mạnh hơn hẳn chiếc sàn của tôi. Anh thậm chí chưa khai thác đến một phần của nó. Ồ, muốn đua à? Muốn đua anh bạn. Tôi sắp lên cơn đau tim nếu đạp thêm nữa anh ơi. 2 phút 11 giây, được. Trời đất, tôi chỉ chạm nhẹ ga thôi mà nó bay luôn. Tôi muốn nói là cảm ơn Manny vì cơ hội này.
Anh sắp tới rồi đúng không? Đúng, chưa chắc lắm. Anh có thường cho người lạ lái Bugatti như này không? Đây thực ra mới là lần thứ 2. Tôi còn mấy giây nữa. Còn 11 giây, nên nhanh lên nhé. Đây sẽ là cú đẩy cuối cùng, đèn đỏ cuối cùng. Cái xe tải này muốn đua, đi thôi. Vòng 4x2, Vlogger kéo thêm 25 cái, đổi lấy 50 giây bonus. Vòng cuối là đấm thân mỗi 10 cái, anh chàng chạm trạng thái dòng chảy. Tổng kết 282 cái kéo xả, đổi lấy 5 phút 11 giây với Bugatti 1200 mã lực. Vừa đạp ga, lực gia tốc khiến anh phải buông chân theo lời anh suýt lên cơn đau tim. Mục tiêu 500 cái không đạt nhưng anh đã phá vỡ giới hạn của chính mình. Bài học đầu tiên, trạng thái dòng chảy chỉ đến khi cơ thể chấp nhận vượt ngưỡng đau. Bài học thứ hai, một giấc mơ đủ rõ ràng sẽ đẩy con người xa hơn ý chí thuần túy. Bài học cuối, không cơ hội lớn nào trong đời là miễn phí, mọi thứ đều có giá tương xứng. Ghé qua kênh Money Cost Bin ủng hộ anh và đăng ký kênh để xem thử thách tiếp theo.